Xin chào các bạn, hôm nay bác sĩ Bảo ra một video đặc biệt về vấn đề chăm sóc bé sơ sinh, cụ thể là việc tắm. Với lý do là vì trong thời gian qua thì bác sĩ Bảo lên chức ông ngoại, và trong một ngày cuối tuần thì bà ngoại có đi vắng và có gọi điện để ông ngoại thay bà ngoại chăm sóc, cụ thể là việc tắm cho bé. Tuy nhiên sau khi video mà lên thì rất nhiều người khen, nhiều lời bình, và cũng có những lời nhận xét chưa đạt yêu cầu. Chẳng hạn như cô giáo của bác sĩ thì cho là 10 điểm về chức năng ông ngoại, và về chuyên môn thì tắm cho bé chỉ được có 7 điểm thôi. Bác sĩ rất vui và phấn khởi. Chính vì vậy hôm nay bác sĩ tiếp tục đưa cái video này lên, bởi vì trên TikTok đã có tới hơn 23.000 người xem, và trên Facebook hơn 1.200 người xem. Thế thì cái này nó cũng mang tính chất là giáo dục. Chính vì vậy bác sĩ Bảo hôm nay học lại cái cách tắm cho trẻ sơ sinh, là tắm cho trẻ dưới 3 tháng tuổi. Thế tuy nhiên là cái việc tắm thì đã có những cái YouTube ở trên mạng rất là nhiều, mà mấy hôm trước là chỉ mãi học qua cách tắm của bà ngoại thôi, cho nên khi thực hành rất là lóng ngóng. Đó, xin mời các bạn xem qua cái clip đã được quay bác sĩ Bảo lóng ngóng như thế nào, và cũng đã được rất nhiều người ủng hộ. Tuy nhiên thực lòng thì cũng chưa được thỏa mãn lắm, và cảm thấy hơi ngại về vấn đề là mình chưa cập nhật được cái kỹ thuật tắm của trẻ cho nó tường tận để đưa lên. Tuy nhiên là với những ý kiến trái chiều thì làm cho mình có cái thích cái ham hỏi, học tập tiếp. Mời các bạn xem video. Vâng, thưa các bạn đã theo dõi video của bác sĩ Bảo. Tuy là lên chức ông ngoại, cũng là bác sĩ, tuy nhiên chuyên ngành lâu không được sử dụng và thực hành, cho nên có phần lóng ngóng, và cũng được các bạn Facebook cũng như YouTube hoặc TikTok ủng hộ, động viên. Chính vì vậy hôm nay bác sĩ Bảo cũng đưa ra cách tắm cho trẻ sơ sinh đúng cách và 12 cái sai lầm cần tránh, để cho các mẹ động viên các đức ông chồng hoặc là các cái bậc nam giới chăm sóc con cái, cháu dắt của mình một cách đúng nhất, có hướng dẫn một cách khoa học để làm sao bảo đảm được cái sức khỏe của bé. Thì sau đây bác sĩ Bảo xin giới thiệu về cách tắm cho trẻ sơ sinh đúng cách và 12 cái sai lầm cần tránh. Về cách tắm cho trẻ sơ sinh đúng cách tại nhà, bố mẹ cần phải lưu ý là giữa bé sơ sinh chưa rụng rốn và đã rụng rốn thì có sự khác nhau. Thì trong trường hợp mà trẻ chưa rụng rốn ấy, thì thông thường là được các bác sĩ về khoa nhi hoặc các nữ hộ sinh người ta chăm sóc là tốt nhất. Với các bà mẹ thì chăm có phần lóng ngóng hơn. Cách tắm cho trẻ sơ sinh đã rụng rốn tại nhà, bước thứ nhất là chuẩn bị nước ấm. Thì vì da trẻ thì vẫn mỏng manh và dễ nhạy cảm. Chính vì vậy mà phải chuẩn bị chậu nước đủ ấm bằng cách là dùng cái cảm nhận của tay, là da mình là cái phần da mỏng nhất, cảm nhận giữ làm sao cho nó khoảng từ 37-38 độ, mà không nóng quá, không lạnh quá, mà tốt nhất là dùng cái nhiệt kế đo là tốt nhất. Chỉ để sơ sinh chưa rụng rốn thì có thể dùng đến từ 32 độ, nhưng mà có thể trẻ trên 1 tháng có thể dùng tốt nhất là dùng ở cái mức độ xoay quanh 37 độ. Tất nhiên là trong cái thời gian chuẩn bị nữa thì nó cũng có thể là nước nó có thể nguội đi, nhưng mà phải tương đối là khoảng từ 37-38 độ tốt nhất. Thứ hai là khâu chuẩn bị đồ. Chuẩn bị đồ thì bao gồm có khăn tắm cuốn cho bé này, sữa tắm cho bé, và dầu gội đầu cho bé, và quần áo mặc hoặc tất hoặc găng tay để chuẩn bị cho sau khi tắm. Bước thứ ba, cách tắm. Để tắm cho bé thì có 5 bước thực hành bước tắm cho bé. Thứ nhất là ôm bé vào lòng và từ từ cởi hết quần áo của bé. Bước thứ hai thì cái bước này trong video của bác sĩ Bảo là đã có đạt yêu cầu là ôm cháu vào lòng và quấn khăn làm sao giữ cho tay chân nó không khô khoắng. Tuy nhiên là ở trong hướng dẫn ôm bé vào lòng và cởi áo nhưng mà ở trong video bác sĩ Bảo thì là cởi áo rồi mới quấn tã và ôm vào lòng. Như vậy là để chuẩn bị cái bước là rửa mặt đó. Khi mà mình không thạo về cái trái tay thì đổi tay thì đâm ra là tay của bé là lóng ngóng, làm cho ông ngoại rất là vất vả trong cái việc là giữ tay và lau mặt cho cháu. Như vậy là cái khâu này chuẩn bị là chưa chuẩn bị kỹ cái bước là chuẩn bị ôm cháu. Bước thứ hai nữa là tay trái thì đỡ gáy bé. Xin lưu ý nhé, 2 ngón tay trỏ và ngón tay cái là nên được ép cái tai của cháu vào để cho nó tránh nước vào tai, đúng không? Thế. Và tay phải thì dùng khăn xô nhúng nước và lau mắt, lau mũi, lau mặt của bé, lau 2 bên dãy tai.
sau đó thì là tiếp tục nhúng khăn ướt xoa lên đầu cho ướt tóc bé, sau đó thì xoa dầu gội và xả nước cho nó sạch. Lưu ý là lau sau khi gội đầu xong thì phải lau khô tóc khô trước. Bước thứ ba, từ từ thả bé vào thau tắm và tay vẫn giữ cổ bé, tức là giữ ở cái tư thế là giữ gáy, làm ướt mình bé, rồi xoa sữa tắm và cho cháu bé. Chú ý tránh vùng rốn của con. Bước 4 là nhấc bé lên rồi chuyển sang thau nước ấm sạch khác, rửa lại khắp các bộ phận cho bé, sạch hết sữa tắm và cáu bẩn. Bước 5 là bế bé ra ngoài, quấn khăn tắm cho bé và lau khô người bé. Vậy thì chăm sóc bé sau khi tắm như thế nào? Thì sau khi lau khô người cho bé xong thì dùng tăm bông lau khô hai vành tai, lau khô các vị trí có ngấn, bôi kem chống nhăn, bôi kem chống hăm cho bé, dùng nước muối sinh lý nhỏ vào mắt, vào mũi cho bé, nhỏ vài giọt vào miệng bé, dơ lưỡi cho bé. Tiếp đến là dùng nước muối sinh lý và tăm bông để vệ sinh rốn cho bé. Cuối cùng là mặc áo quần cho bé. Sau khi tắm xong bé, mẹ sẽ ôm con vào lòng để cảm nhận được cái sự ấm áp. Xin lưu ý khi tắm cho trẻ sơ sinh tại nhà là chỉ cho bé tắm trong vòng từ 4 đến 5 phút và đặc biệt là không quá 10 phút. Mẹ nên ôm con vào lòng ngay sau khi tắm cho bé để bớt lạnh và bé đỡ sợ hãi, không khóc. Dù là bé rụng rốn hay chưa rụng rốn thì sau khi tắm xong cũng phải vệ sinh rốn và lau thật sạch nước ở rốn. Và lưu ý là khi tắm không được rơi nước vào tai của bé. Và sau đây bác sĩ Bảo xin giới thiệu 12 cái điều sai lầm khi tắm cho bé sơ sinh tại nhà. Cách tắm cho bé sơ sinh tại nhà, các mẹ cần phải tránh những cái sai lầm sau để không làm ảnh hưởng đến sự phát triển của trẻ. Thứ nhất là tắm hàng ngày cho trẻ. Vì trẻ sơ sinh thì cũng ít mồ hôi và tương đối sạch sẽ, cho nên cũng không nhất thiết là phải tắm hàng ngày cho trẻ. Đối với những ngày mùa đông thời tiết se lạnh thì có thể dùng khăn ấm để lau qua cơ thể. Chú ý vệ sinh những khe, những nếp ướt của da, đặc biệt là cái bộ phận sinh dục với trẻ sơ sinh, và các cái bé có thể bị nhiễm lạnh và khô da nếu như là tắm quá nhiều. Mùa hè thì có thể tắm nhiều hơn mùa đông. Ngoài ra ba mẹ cũng cần phải lưu ý đến cái sữa tắm có tính kiềm cho trẻ sử dụng, bởi vì khi đó thì khiến cái pH da nó thay đổi thì nó làm cho vi khuẩn dễ xâm nhập. Điều thứ hai cần tối kỵ là làm ướt rốn của bé. Vì rốn là cái bộ phận rất nhạy cảm, cho nên phải biết tắm cho trẻ làm sao không bị ướt rốn khi chưa rụng rốn. Và thông thường cái cuốn rốn của trẻ thì thông dụng khoảng từ 3 đến 7 ngày. Cái sai lầm thứ ba cần phải tránh đó là tắm cho bé quá lâu. Khi tắm quá lâu thì sẽ làm cho da khô hơn, bong tróc, ảnh hưởng đến sự phát triển tiết bã nhờn của trẻ. Hợp lý nhất là trong khoảng 10 phút. Trẻ nhỏ hơn thì tốt nhất là khoảng 4 đến 5 phút, tối đa không được quá 10 phút. Cái sai lầm thứ tư nữa là gội đầu cho trẻ trước tiên. Thì đây là một cái thói quen không tốt. Thì trong video của bác sĩ Bảo cũng thực hành tốt cái điều này, có nghĩa là không gội đầu trước mà là rửa mặt mũi, lau mặt trước, lau tai, sau đó mới lau đầu. Thì vì nên gội đầu cho bé sau khi đã vệ sinh mặt để não bộ nó kịp thời tiếp nhận và thích ứng với những cái thay đổi của cơ thể. Và xin lưu ý sau khi gội đầu xong phải lau khô ngay, không để cho nước chảy vào tai. Cái sai lầm thứ 5, nhiệt độ nước tắm không phù hợp. Vì da của trẻ là rất nhạy cảm, vì vậy mà cần phải lưu ý nước tắm phải đảm bảo độ ấm khoảng 37 đến 38 độ. Tốt nhất là có một cái nhiệt kế để đo. Sai lầm thứ 6 là kiêng tắm cho trẻ bị sốt, tức là không tắm đấy. Khi trẻ bị sốt thì không tắm. Khi bé sơ sinh bị sốt, cha mẹ cần đưa con đến cơ sở bệnh viện để được khám và điều trị kịp thời. Ngoài ra cái việc tắm cho trẻ khi bị sốt giúp giảm nhiệt độ cơ thể và thường sẽ không gây ra các cái nguy hiểm như mà mọi người nghĩ. Tuy nhiên việc tắm phải hết sức phải đảm bảo và yêu cầu thực hiện trong cái điều kiện là phòng kín gió. Thứ hai là nhiệt độ thấp hơn nhiệt độ cơ thể khoảng 2 độ. Nếu nước quá lạnh thì có thể gây sốc nhiệt cho trẻ. Thứ ba nữa là nên tắm nhanh cho bé trong khoảng 5 phút rồi lau khô người và mặc quần áo thông thoáng. Điều sai lầm thứ 7 là vệ sinh bộ phận sinh dục quá mạnh. Cha mẹ không nên chà sát mạnh vào bộ phận sinh dục của con. Đối với bé gái thì không được đưa sát tay để rửa vào bên trong mà chỉ dùng nước rửa thông thường, tuyệt đối không dùng xà phòng và các loại dung dịch tẩy rửa khác. Bé trai thì không nên dùng sức để cọ rửa đầu dương vật. Điều sai lầm thứ 8 tức là không chuẩn bị đầy đủ các vật dụng cần thiết khi trẻ tắm. Khi tắm thì tốt nhất là phải chuẩn bị đầy đủ những thứ cần thiết như là chậu dài này, chậu tròn này, sữa này,
dầu gội này, khăn tắm, tã giấy này, quần áo, bao tay bao chân và những dụng cụ vệ sinh cần thiết phải để sẵn. Sai lầm thứ 9 đó là tắm nơi thoáng gió. Cái điều này thì nếu như tắm mà ở nơi thoáng gió quá thì sẽ dẫn đến là trẻ bị lạnh và bị cảm ngay trong mùa hè oi bức, cho nên là cần phải tắm ở nơi kín gió. Sai lầm thứ 10 đó là thời gian tắm quá muộn. Thì rất nhiều người nghĩ rằng là nên tắm cho con sau 4 giờ chiều hoặc là cả khi trời lạnh là sạch sẽ nhất. Tuy nhiên trên thực tế thì thời gian tốt nhất để tắm cho trẻ là từ 14 giờ, tức là 2 giờ chiều cho đến 4 giờ chiều mỗi ngày. Điều sai lầm thứ 11 đó là dùng tăm bông của người lớn cho trẻ. Thì xin lưu ý rằng là không nên dùng cái loại tăm bông của người lớn và hãy dùng cái loại tăm bông của trẻ em. Và điều thứ 12 là sai lầm thứ 12 khi tắm cho trẻ sơ sinh đó là cho bé ăn ngay sau khi tắm. Sau khi tắm thì các cái mạch máu ngoại biên của bé đã giãn ra, cho nên là việc cung cấp máu cho cơ thể của trẻ đó là bị giảm. Chính vì vậy lúc này nếu cho bé ăn ngay thì máu sẽ được chuyển đến đường tiêu hóa, ngay lập tức làm nhiệt độ cơ thể giảm, bé sẽ cảm thấy bị lạnh. Vì thế các bạn không nên cho trẻ ăn ngay sau khi tắm, có thể cho uống một chút nước ấm. Trên đây là cách tắm cho trẻ sơ sinh tại nhà và những cái điều mà sai lầm phổ biến mà bố mẹ thường gặp khi mà tắm cho con. Nếu như các bạn video clip này có ý nghĩa hay thì hãy like, chia sẻ, phổ biến cho mọi người. Và đặc biệt không quên đăng ký kênh của bác sĩ Bảo để theo dõi những cái chương trình tiếp theo của bác sĩ Bảo. Cảm ơn.